Rồi, xin chào các em. Thì hôm nay chúng ta đi qua bài mới, đó là bài liên kết cộng hóa trị. Thì hôm trước các em đã học cái bài liên kết ái ảnh rồi. Thì liên kết ái ảnh thì có cái sự cho đi và sự nhận lại. Có nghĩa là nguyên tử có khả năng cho electron đi, cho electron đi, và nguyên tử khác có thể nhận lại để tạo thành cái kha thái ảnh dương và n ái ảnh âm. Và lực hút giữa hai cái n ái ảnh và kha thái ảnh này là hai ông trái dấu này, thì nó tạo nên cái liên kết ái ảnh. Thì hôm nay chúng ta xét một cái phần mới, đó là cái liên kết cộng hóa trị. Đối với liên kết cộng hóa trị thì em biết rằng một điều, nó không cho và cũng không nhận, giống như cái liên kết ái ảnh. Liên kết cộng hóa trị thì các em biết rằng ví dụ như cái cuộc sống mình á, đợt dịch Covid vừa rồi thì các em thấy có những nơi mà chỉ có cái nồi cơm và không có gạo để ăn. Lý do là thời điểm đó là bế tắc hết. Thì chúng ta thấy là nếu mà có gạo, một người có gạo, một người có cái nồi cơm thì góp với nhau, thì chúng ta sẽ nên một cái nồi cơm để ăn. Còn đối với liên kết cộng hóa trị này cũng vậy, chúng ta thấy là liên kết cộng hóa trị này nó không có cho nhận nữa, mà là liên kết của cái sự hợp tác, liên kết của sự cộng tác lại để hình thành nên một cái vỏ electron mới, bền hơn so với ban đầu. Thì mục tiêu của cái bài học này thì chúng ta sẽ, thứ nhất là các em phải trình bày được khái niệm và lấy ví dụ được liên kết cộng hóa trị là gì. Qua đó chúng ta biết được liên kết đơn, liên kết đôi và liên kết ba. Và đặc biệt bài hôm trước chúng ta học đó là bài quy tắc octet. Quy tắc này để chúng ta hiểu rõ hơn về cái liên kết cộng hóa trị là như thế nào. Thứ hai đó là chúng ta phải viết được một số cái công thức Lewis của một số chất đơn giản. Và chúng ta sẽ trình bày được khái niệm liên kết về cho nhận là như thế nào. Thì đến đây tôi sẽ làm cái phần 1 là chúng ta 3 vấn đề này thôi. Còn 3 vấn đề sau chúng ta sẽ xem cái clip tiếp theo. Rồi, bây giờ chúng ta qua sự hình thành liên kết cộng hóa trị là như thế nào. Thì các em biết theo quy tắc octet rồi, thì một nguyên tử, tất cả những nguyên tử trong vũ trụ này đều có xu hướng chuyển về trạng thái bền hết, và đều có xu hướng phải đạt về octet. Trừ khi nó trái octet khi nào? Khi chúng ta gia nhiệt cho nó, hay là mang một cái năng lượng nữa để cho nó tách liên kết đó ra. Còn đa phần tất cả các hợp chất nguyên tử đều có xu hướng chuyển về cái trạng thái nó bền hơn. Có nghĩa là nó chuyển về cái trạng thái gọi là electron, mà ở dạng vòng ngoài đó là 8 electron, hay gọi là quy tắc octet. Tôi ví dụ như là cái nguyên tử hydrogen thế này. Thì đối với nguyên tử hydrogen thì các em thấy nó chỉ có một electron độc thân thôi. Như vậy một electron độc thân này thì chắc chắn một điều, nó không thể tồn tại riêng lẻ được rồi, nó phải đi hợp tác tham gia liên kết. Thì đối với cái hydrogen này, nó chỉ cần thêm em thấy một electron độc thân nè, nó chỉ cần thêm một electron nữa thì nó sẽ bền. Như vậy chúng ta thấy nó sẽ có xu hướng nó nhận thêm một electron của gì đây? Của nguyên tử hydro khác. Như vậy nó hình thành nên cái quy tắc góp chung. Đấy, nó góp chung electron. Có nghĩa là mới nãy chúng ta nói rồi đó, có một cái nồi cơm mà có gạo, có nồi cơm mà không có gạo thì chắc chắn một điều là chúng ta sẽ không thể ăn được.
mà có gạo cũng có nồi cơm, cũng lấy gì đâu để mà nấu. Cho nên chúng ta phải có gạo và ngay cả nồi cơm thì nó mà hình thành nên một cái nhân duyên, gọi là cái kết quả mà chúng ta có nồi cơm cho ăn. Thì đây cũng vậy đó, nó sẽ góp chung electron. Thì đây sự góp chung này hình thành nên cái cấu hình bền vững của cái hydrogen. Thì lúc đó người ta gọi đây chính là cái liên kết cộng hóa trị theo quy tắc octet. Rồi tương tự như fluorine cũng vậy, em thấy cấu hình electron của fluorine là 1,2,2,2,2,5. Như vậy nó sẽ có một electron độc thân ở lớp ngoài cùng thôi. Như vậy nó có xu hướng nó nhận thêm một E nữa để đạt cấu hình bền của khí hiếm. Cho nên nó tham gia góp chung một electron chung với là một nguyên tử fluorine, còn lại nó hình thành nên phân tử F2. Và sự hình thành phân tử F2 này, đây chính là một cái sợi dây liên kết. Thì đây sợi dây liên kết này người ta gọi là liên kết cộng hóa trị. Nó đều đạt cái quy tắc octet. Đây là phân tử F2. Và người ta định nghĩa thế này, liên kết được hình thành bởi một cặp electron thế này thì người ta gọi là liên kết đơn, hay còn gọi là liên kết sigma. Các em lưu ý dùm ha, liên kết đơn hay còn gọi là liên kết sigma. Thì ví dụ như là cái phân tử H2 thì nó H, nó gạch một H, thì đây chính là cái liên kết đơn. Fluorine cũng vậy, đây chính là liên kết đơn. Rồi chúng ta xét thêm một cái nguyên tử nữa, đó là oxygen. Thì đối với nguyên tử oxygen này thì các em thấy cấu hình của oxygen là MH2H2B4. Như vậy đối với oxygen nó sẽ có 2 electron độc thân ở lớp ngoài cùng thế này. Cho nên nó có xu hướng nhận thêm hay gọi là góp chung thêm 2 electron nữa để đạt cấu hình bền của khí hiếm. Như vậy chúng ta thấy đối với oxygen này thì nó có 2 electron độc thân. Thì 2 electron độc thân này nè, nó có xu hướng nó góp chung. Đó, nó góp chung nghe lại. Ở đây chúng ta hình thành nên 2 electron này của một nguyên tử oxygen. Nó sẽ kết hợp hay gọi là góp chung 2 electron nữa để cộng tác chung để tạo nên một cái vòng bền, vòng 8 electron của khí hiếm thế này. Thì 2 electron dùng chung này thì chúng ta được gọi là liên kết được hình thành bởi 2 cặp electron dùng chung thì người ta gọi là liên kết đôi nha. Thì nhắc lại nha, chúng ta thấy là 2 cặp electron dùng chung đây thì đây chính là liên kết đôi. Thì liên kết đôi chúng ta sẽ học sau, đó là gồm một liên kết sigma và một liên kết bi. Chú ý ha. Ví dụ như cái oxygen là O2 thì đây là 2 nguyên tử oxygen, đó là liên kết đôi, nó chúng ta ghi bằng dấu bằng. Hoặc là CH4 đó là H2C nối đôi CH2. Đó, đây chính là liên kết đôi, là liên kết được hình thành bởi 2 cặp electron dùng chung. Rồi chúng ta tiếp tục qua xét một phân tử nữa, đó là rất là đặc biệt, đó là nitrogen. Thì các em biết nitrogen, cái phân lớp ngoài cùng của nó là 2p3. Như vậy có cấu hình là 3 electron độc thân. Ở đây các em thấy nó có xu hướng 3 electron này nó sẽ góp chung hay là góp gạo nấu cơm chung với là 3 cái electron của nguyên tử nitrogen còn lại. Đó,
chúng ta hình thành nên cái liên kết 3. Như vậy chúng ta thấy liên kết được hình thành bởi 3 cặp electron dùng chung thì người ta gọi là liên kết 3 nha. Đây là gọi là liên kết 3. Ví dụ như nitrogen, hai nguyên tử nitrogen liên kết 3, hoặc là cái carbon là CH nha, CH hình thành nên phân tử CH2, đây cũng là liên kết 3. Như vậy các em sẽ học thêm là liên kết 3 thì nó được tạo bởi một liên kết sigma ở giữa và hai liên kết pi xen phủ bên ngoài. Chúng ta sẽ xét tiếp theo phần sau. Ở đây là cái mô phỏng của sự hình thành phân tử H2. Các em xem nhé. Đối với phân tử H2 thì các em thấy là đối với phân tử nguyên tử đó có người ta gọi là cái orbital, xác suất của nó là 90% và nó chuyển động vận tốc rất là lớn. Thì gặp cái nguyên tử như hydrogen khác nó sẽ kết hợp, nó hình thành nên phân tử hydrogen. Đây là những cái đám mây electron chuyển động rất lớn xung quanh hạt nhân của nó. Bên đây cũng vậy, đây cũng chuyển động với vận tốc rất lớn. Khi gặp nhau thì chúng ta thấy nó sẽ xen phủ, thì nó hình thành liên kết sigma. Này, hai này hợp tác lại nó hình thành nên liên kết sigma, hay gọi là liên kết cộng hóa trị. Rồi, như vậy là liên kết cộng hóa trị là như thế nào? Chúng ta định nghĩa liên kết cộng hóa trị là liên kết được hình thành giữa hai nguyên tử bằng cặp electron dùng chung. Đấy, chúng ta xét mới nãy là hai cặp electron dùng chung, hoặc là một cặp electron dùng chung, hoặc là ba cặp electron dùng chung thì được gọi là liên kết cộng hóa trị. Và chúng ta có một cái kinh nghiệm thế này, liên kết cộng hóa trị thì đa phần được tạo thành bởi phi kim với phi kim, nó tương theo quy tắc Octet. Thì một số trường hợp ngoại lệ, ví dụ như LCl3, thực tế đây là kim loại và phi kim, đáng lẽ ra nó liên kết cộng hóa trị, đáng lẽ ra liên kết ion. Nhưng chúng ta tính cái Kapla ra, coi như là độ chênh lệch hiệu độ âm điện thì nó nằm trong khoảng tạo thành cái liên kết cộng hóa trị, chứ không phải là liên kết ion, hay gọi là liên kết ái hành. Các em lưu ý trong cái trường hợp này nha. Rồi chúng ta qua trường hợp cái công thức Lewis. Các em lưu ý cái trường hợp này như thế này. Đối với công thức Lewis và công thức electron là như thế nào? Đối với công thức electron thì chúng ta sẽ biểu diễn nó làm sao cho nó giống đạt cái octet là được. Còn đối với công thức Lewis thì chúng ta sẽ làm như sau. Rồi các em nhớ dùm cái công thức electron của một phân tử biểu diễn electron hóa trị riêng của nguyên tử trong phân tử và các cặp electron dùng chung. Đấy, thì đây chính là các cái loại công thức electron mà chúng ta hết sức lưu ý. Chúng ta ví dụ như phân tử HCl thì đây là một cặp electron dùng chung. Ngoài ra chúng ta có còn những cái electron riêng nữa thì chúng ta ghi bên ngoài. Thì đây chính là cái công thức electron của các hợp chất. Rồi đối với trường hợp công thức Lewis thì như thế nào? Thì cái công thức Lewis này các em hết sức lưu ý. Chúng ta thay cái cặp electron chung này thì chúng ta thế bằng cái một gạch ngang thế này thì chúng ta ra ngay cái công thức Lewis. Đối với cặp electron riêng thì chúng ta lưu ý, đối với công thức Lewis các em để giữ nguyên này. Cặp electron bên ngoài thì người ta gọi là cặp electron riêng. Còn đối với cặp electron dùng chung
thì chúng ta sẽ thế bằng cái gạch nối. Nếu mà liên kết đôi thì chúng ta thế bằng hai nối, vân vân. Đấy. Ở đây là công thức Lewis của chlorine. Đây là công thức electron, thì nó được biểu diễn bởi một cặp electron chung và những cái cặp electron riêng bên ngoài. Rồi ví dụ như là hai nguyên tử oxy dành này nó kết hợp với nhau, thì các em thấy chúng ta biểu diễn cặp electron chung và riêng thế này. Do oxy dành này chúng ta đã để đảo áo test á, thì nó sẽ bỏ ra hai electron. Thì đối với các em nhớ mới nãy rồi chúng ta thấy cái oxy dành á, nó có hai electron độc thân, cho nên nó xu hướng của nó sẽ góp chung hai e đó thôi để hình thành nên cấu hình bền quý hiếm. Đó. Đây là hai electron chung, còn bên ngoài của oxy dành này là còn 4 electron riêng nữa. Đấy. Hai cặp electron chung này thì chúng ta biểu diễn bằng liên kết đôi thế này, thì người ta gọi ở đây chính là cái công thức Lewis. Các em học tiếp theo nữa, chương trình tiếp lên trên thì chúng ta bỏ luôn cái electron riêng bên ngoài này, chúng ta ra công thức cấu tạo, là gom hết lại cái oxy dành lại là chúng ta ra công thức phân tử nha. Cái này nói thêm thôi. Đó. Tương tự với cái nitrogen cũng vậy, thì các em biết cái nitrogen nó có 3 electron độc thân, như vậy có xu hướng nó sẽ góp chung 3 e đó với nguyên tử nitrogen còn lại để hình thành nên cái liên kết 3. Thì liên kết 3 này chúng ta viết nối ngang và cặp electron riêng chúng ta để bên ngoài, thì đây chính là cái công thức Lewis. Tương tự cho Cl3 cũng vậy. Đó. Thì vậy ba cái electron riêng này nó sẽ liên kết đơn với ba cái nguyên tử, có nghĩa là góp chung với ba nguyên tử chlorine, thì chúng ta này hình thành nên phân tử NCl3. Và cái công thức electron chúng ta thay cặp electron chung bằng một cái gạch nối, thì chúng ta ra được công thức Lewis. Rồi chúng ta qua một dạng liên kết, nó là dạng em của liên kết cộng hóa trị, đó là liên kết cho nhạnh. Liên kết cho nhạnh này nó là một dạng của liên kết cộng hóa trị. Đây ví dụ thế này, đối với nguyên tử hydrogen á, ở trạng thái bình thường các em thấy nó có một electron, nhưng mà khi nó trạng thái kích thích á, nó bị mất đi một e, thì lúc này cái orbital này nó còn trống tới 2 electron lận. Như vậy orbital còn trống này nó có xu hướng nó nhận thêm electron để đạt cấu hình bền. Thì lúc này nó ví dụ ở đây phân tử nước, các em thấy phân tử nước nó có hai cặp electron riêng, lúc này nó sẽ cho luôn hai cặp electron riêng này cho H cộng. Nó hình thành nên phân tử H3O cộng là đây. Hai cặp electron riêng này nó cho luôn cái H cộng còn trống. Thì lúc này tổng cái điện tích này là điện tích của H cộng, cho nên chúng ta đem dấu cộng ra ngoài luôn thành là H3O cộng. Thì đây chính là cái hình thành nên liên kết cho nhận H cộng, cái orbital trống không có bất kỳ electron nào. Như vậy để đạt cấu hình bền của khí hiếm, nó sẽ nhận nó sẽ do cái sự quyên góp của phân tử nước này nó hình thành nên cái liên kết này. Để liên kết này người ta gọi là liên kết cho nhạnh, thì chúng ta ký hiệu là một gạch mũi tên. Đó, mũi tên có nghĩa là cho hai electron này cho thằng H cộng. Rồi tương tự cho phân tử NH3 cũng vậy. Thì phân tử NH3 nó còn một đôi electron này nè, cặp electron riêng này nè, chưa tham gia liên kết. Cho nên khi tham gia phản ứng với H cộng là orbital còn trống, như vậy nó sẽ cho luôn. Nó hình thành nên phân tử NH4 cộng. Nó cho luôn hai electron này. Hai electron này cho biểu diễn bằng cái mũi tên một. Mũi tên chúng ta gạch mũi tên về cái H này. H này thực tế là H đã nhận hai electron
của nguyên tử nitrogen này. Đấy, do nguyên tử nitrogen này có một điện tích dương, cho nên điện tích nó sẽ là tổng điện tích của NH4. Như vậy NH3 chúng ta cộng cho H cộng, nó ra được NH4 một cộng. Như vậy chúng ta hết sức lưu ý là liên kết cho nhánh là trường hợp đặc biệt của liên kết cộng hóa trị. Trong đó cặp electron chung chỉ do một nguyên tử đóng góp thôi. Chúng ta hết sức lưu ý chỉ do một đứa đóng góp thôi. Đó. Ở trên liên kết cộng hóa trị là hai đứa hợp tác, bây giờ chỉ do một đứa nó cho. Đó. Em thấy trong cuộc sống mình cũng vậy, hình thành nên cái liên kết, một là cho đi, hai là chỉ cho, hai là hợp tác lại, vân vân. Thì đó cũng là một cái muôn màu của cuộc sống. Rồi này ví dụ luôn một số cái phân tử, ví dụ như cái phân tử SO3. SO3 thì các em biết là cái lưu huỳnh á, lưu huỳnh ở đây. Lưu huỳnh nó có hai cặp electron độc thân, cho nên nó xu hướng nó góp chung, góp chung với nguyên tử còn lại. Thì còn lại hai cái đôi cặp electron này nè, chưa tham gia liên kết. Thì lúc này hai electron này nó có xu hướng, nếu mà góp chung với cái này thì nó sẽ trái quy tắc bất tử. Đó. Lưu ý chỗ này nha. Ở đây có hai cặp electron độc thân cho nên nó tạo thành liên kết đôi với oxygen rồi. Thì còn lại là hai cặp electron hóa trị này chưa có tham gia liên kết. Thì nếu hai cặp electron liên kết này nó chỉ dùng một thôi thì cũng không thỏ. Nếu mà dùng hai luôn á, thì nó lại trái quy tắc Hottet. Cho nên để đạt cái cấu hình mà để bền nhất thì chắc chắn nó sẽ cho luôn. Đây chính là hình thành nên cái liên kết cho nhận. Tương tự cho cái phân tử SO2 cũng vậy. Thì các em thấy nó có ở đây hai electron, như vậy nó còn lại là 24 luôn. Như vậy nó còn lại là 4, như vậy nó tham gia, nó góp chung với cái oxygen của hai nguyên tử oxygen này. Thì chúng ta thấy đây chính là đạt cái octet rồi. Cho nên các em không cần mà cho nhận nữa. Lúc này chúng ta còn một cặp electron riêng. Thì các em học cái mô hình V-shape của cái phần chuyên đề lúc sau á, các em thấy cái cặp electron riêng này rất là quan trọng. Nó làm cho cái góc này nó bị bóp lại, không là 180 nữa, mà bóp lại nó sẽ bé hơn, hoặc là bằng bao nhiêu đó vân vân. Rồi xét phân tử là HNO3 thì chúng ta thấy là trong cái axit thì các em lưu ý nguyên tử trung tâm lúc nào cái nguyên tử nó đóng góp nhiều nhất. Ở đây cái nguyên tử trung tâm thứ hai nên là nitơ, thứ hai đó là oxy. Oxy thì các em biết là đây là axit, cho nên các em tách cái nhóm OH ra ngoài đầu. Như vậy chúng ta có H gạch O và N. Ở đây chúng ta đã gạch một gạch rồi, có nghĩa là 1, 2 electron, 1, 2 electron. Như vậy oxygen này nó còn một đôi cặp electron chưa tham gia liên kết, hay gọi là cặp electron riêng. Còn đối với nitrogen thì các em thấy nó sẽ liên kết, còn lại liên kết đôi với cái oxygen còn lại. Thì đối với nguyên tử nitrogen này nè, nó có tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5 electron. 5 electron hóa trị, cho nên nó tham gia 1, 2, 3 rồi thì còn một cái cặp electron chưa tham gia liên kết. Lúc này nếu các em thấy nếu mà nó hình thành, nó góp chung luôn hai electron này thì chúng ta thấy nó sẽ trái quy tắc Hottet. Cho nên cái xu hướng của nitrogen này nó sẽ cho luôn cái oxygen này một cái cặp electron này, nó hình thành nên cái liên kết cho nhận của nitrogen với cái oxygen. Rồi chúng ta đi qua phần ví dụ củng cố. Các em đến ví dụ thứ nhất, liên kết cộng
Hóa trị là liên kết được hình thành gì? Giữa hai nguyên tử đen, một electron joule, sự cho là nhánh electron, một cặp electron gấp joule, một hay nhiều cặp electron nhìn joule. Như vậy chúng ta lật lại cái lý thuyết. Như vậy liên kết cộng hóa trị là liên kết được hình thành giữa hai nguyên tử bằng cặp electron joule. Ví dụ HClO2, H2O, Cl2, N2 vân vân. Như vậy chúng ta chọn đáp án ở đây là câu D, một hay nhiều cặp electron dùng chung. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ hai. Phân tử nào sau đây chứa liên kết 3 trong phân tử? HCl, B, chlorine, Cl2, C, O2, D là N2, nitrogen, oxygen. Rồi chúng ta hết sức lưu ý cái phần này. Liên kết 3 là liên kết được hình thành bởi 3 cặp electron dùng chung nha. Liên kết 3 là liên kết được hình thành bởi 3 cặp electron dùng chung. Thì chúng ta lưu ý đối với phân tử HCl thì lúc này nó hình thành bởi một cặp electron dùng chung. Đó thì chúng ta đây chính là liên kết đơn. Còn đối với phân tử oxygen thì nó có 2 cặp electron dùng chung thì chúng ta gọi là liên kết đôi. Đối với nitrogen thì có 3 cặp electron dùng chung, ở đây có liên kết 3. Như vậy chúng ta sẽ chọn đáp án là câu D. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các em trong cái buổi tới. Buổi tới chúng ta sẽ đi qua phần ảnh hưởng của độ âm điện đến các liên kết là như thế nào. Cái này là chúng ta sẽ xét thế nào là liên kết Sigma, thế nào là liên kết bi, thế nào là liên kết cho nhánh, vân vân.